Cuối tuần tôi với vợ đi chơi ở trung tâm thành phố, thì đột nhiên một chiếc xe mất kiểm soát lao tới. Dù các bác sĩ đã cố hết sức cứu chữa, nhưng cuối cùng vợ tôi vẫn ra đi. Xong xuôi đám tang rồi, tôi lại nhặt được một tấm thẻ ở nhà. Trên đó viết, xuyên không thời gian, đảo ngược số phận. Tối hôm đó, 9 giờ 30, Liễu Như Yên nũng nịu với tôi. Chồng ơi, mai mình đi chơi trung tâm nha. Được thôi, vậy mai dậy sớm chút nha. 9 giờ tụi mình xuất phát luôn. Liễu Như Yên vui lắm, nép sát vào tôi. Bỗng ngoài cửa sổ lướt qua một bóng đen. Liễu Như Yên giật mình hoảng hốt. Ngoài cửa có người kìa, nhưng khi tôi nhìn ra cửa sổ, chẳng thấy ai đâu cả. Chẳng lẽ tôi nhìn nhầm rồi sao? Vì sau đó không thấy bóng người nữa. Tụi tôi yên tâm đi ngủ thôi. Đến sáng hôm sau, tôi với Như Yên theo kế hoạch ra bến xe buýt. Tôi đề nghị luôn, mình đi đường nhỏ nha, gần hơn đó. Được chứ, đường nhỏ còn có cảnh đẹp nữa. Thế là tụi tôi nắm tay nhau, dạo bước trên con đường làng nhỏ. Chẳng mấy chốc đã tới bến xe buýt. Lúc này, cách bến xe không xa xuất hiện một bóng người. Dường như đang nhìn chằm chằm tôi với Như Yên, nhưng tụi tôi chẳng để ý gì. Chỉ lo chờ xe buýt thôi. Vì tụi tôi ở vùng quê mà. Nửa tiếng mới có một chuyến xe buýt đó. Nhưng lần này chờ có 5 phút. Xe đã tới rồi, Liễu Như Yên vui mừng lắm. Lần này may mắn ghê. Xe buýt tới nhanh thế luôn. Lên xe buýt xong, vì tụi tôi đi tới bến cuối, nên tự giác ngồi hàng ghế cuối cùng. Liễu Như Yên đang nhìn quanh quất, thì bất ngờ thấy sau xe buýt có một bóng người đứng đó. Tôi ngơ ngác hỏi, người đó lạ ghê ha. Trời nắng chang chang mà mặc áo mưa đen, còn đeo khẩu trang nữa. Đi làm gì mà kỳ vậy? Tôi nghe xong cũng tò mò. Như Yên, em nói gì vậy? Nhưng dù sao cũng chỉ là người qua đường, Liễu Như Yên chẳng để tâm lắm. Không có gì đâu, khoảng 40 phút sau, tụi tôi cuối cùng cũng tới trung tâm. Liễu Như Yên cảm thán luôn. Lâu lắm mới tới trung tâm nè. Trung tâm giờ phát triển nhanh ghê. Tòa nhà cao tầng không? Tụi tôi vừa ngắm vừa cười, thì bỗng thấy một chiếc xe chạy tới. Đâm sầm vào xe phía trước, làm nó mất lái luôn. Lao thẳng lên vỉa hè. Đến khi tôi kịp phản ứng, Liễu Như Yên đã bị xe hất văng ra, ngã xuống một vũng đỏ. Tôi vội vàng gọi điện cho bệnh viện, rồi chạy tới chỗ em ấy. Dù đội cứu hộ đã cố hết sức cứu chữa, nhưng vì mất máu quá nhiều, Như Yên vẫn không qua khỏi. Đúng lúc đó có tiếng gõ cửa vang lên. Tôi giật mình tỉnh khỏi ký ức. Thấy hai chú cảnh sát đứng ngoài cửa. Cho hỏi anh có phải là anh Linh Tu không? Dạ phải, các chú tìm tôi có việc gì vậy? Chú cảnh sát lớn tuổi lên tiếng trước. Tụi tôi phụ trách điều tra vụ tai nạn của vợ anh. Theo điều tra của tụi tôi, nguyên nhân gốc rễ của vụ tai nạn này là một chiếc xe còn mất kiểm soát khi đang chạy. Chiếc xe gây ra thảm kịch này là một xe không biển số, nhưng vì xe đó ở xa camera trước khi đâm, chỉ lờ mờ thấy một bóng người màu đen thôi. Chú cảnh sát trẻ cũng nói với tôi, tụi tôi đã tìm hung thủ tại hiện trường, nhưng chẳng thấy đâu cả, nên hiện tại chưa xác định được danh tính hung thủ. Tôi nghe xong mới vỡ lẽ, vậy là các chú bảo hung thủ biến mất giữa không trung hả? Các chú là cảnh sát sao nói vậy được chứ? Chú cảnh sát lớn tuổi vội khuyên tôi bình tĩnh. Anh Lâm, tụi tôi hiểu tâm trạng của anh mà. Nhưng vụ án tụi tôi vẫn đang điều tra tiếp. Hôm nay chỉ tới báo cho anh tình hình thôi. Tôi hít một hơi thật sâu, cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Dạ được, mong các chú cảnh sát sớm tìm ra hung thủ giúp tôi. Cần tôi hỗ trợ gì thì cứ liên lạc bất cứ lúc nào nha. Chú cảnh sát lớn tuổi đưa tôi một tấm danh thiếp. Đây là số điện thoại của tôi. Anh có manh mối gì thì cứ gọi tôi để tụi tôi phá án sớm nha. Hỗ trợ tụi tôi phá án cho nhanh. Nói xong, hai chú ấy đi luôn. Tôi ngơ ngác nhìn quanh nhà. Thấy đâu đâu cũng là chai lọ với lon bia tu đập vỡ. Trong đầu tôi đột nhiên hiện lên cảnh vợ dọn phòng ngày trước. Tôi không kìm được mà rơi nước mắt. Đợi bình tâm lại, tôi bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Nhưng trong lúc dọn dẹp, tôi thấy trên tủ giày có một tấm thẻ. Trên đó ghi, xuyên không thời gian, đảo ngược số phận, địa chỉ, số 8 ngõ Thập Lý, nhà thời gian. Tôi hơi thắc mắc, nhà mình từ bao giờ có tấm thẻ này vậy ta? Mà địa chỉ này nữa.
Cách nhà tôi không xa lắm. Không hiểu sao, tôi cứ như bị thối thúc, quyết định đi xem thử. Phố Thập Lý cách nhà tôi chừng hơn 1 cây số. Tôi đi chục phút là tới nơi. Nhưng trong này chẳng thấy bóng dáng cửa hàng nào. Đi vào khoảng 200 mét nữa, mới thấy một tiệm cũ kỹ. Trên đó rõ ràng ghi, nhà thời gian. Vừa vào tiệm, tôi ngửi thấy mùi hương lạ lạ. Làm tôi thấy yên tâm hơn hẳn. Đúng lúc đó, một ông cụ chừng 60 tuổi bước ra. Chàng trai trẻ, hôm nay cậu tới đây là muốn xuyên không thời gian, đổi số phận hả? Tôi hơi tò mò hỏi lại. Thật sự xuyên không, đảo ngược số phận được sao nổi? Được chứ, có thể quay về quá khứ tìm cơ hội mới. Ông cụ nói giọng bình thản lắm. Mặt chẳng có chút cảm xúc nào luôn. Tôi muốn hỏi chút. Vợ tôi ra đi vì tai nạn. Vậy tôi có thể nhờ ông đưa tôi về quá khứ. Ngăn vụ tai nạn đó xảy ra không? Nếu ngăn được, vợ tôi có sống lại được không vậy? Được chứ, tất nhiên là được. Tôi nghe xong phấn khích lắm. Vậy tôi phải làm sao để quay về quá khứ đây? Đưa tôi 1.000 đồng. Tôi sẽ dùng la bàn thời gian đưa cậu đi. Tôi lập tức đưa ngay 1.000 đồng. Bảo ông mau đưa tôi về hiện trường lúc đó. Ông cụ lấy ra một cái la bàn bằng đồng xanh. La bàn này còn khắc mấy ký tự kỳ lạ nữa. Nhưng tôi cũng chẳng hiểu gì. Ông cụ bắt đầu dặn dò. Xuyên không thời gian tối đa được 1 tiếng thôi. Điểm đến cụ thể thì ngẫu nhiên, nhưng thường sẽ gần nhà cậu lắm. Nói xong, ông lấy ra một tấm thẻ giống cái tôi nhặt được. Còn đưa thêm tấm thẻ này cho cậu. Chỉ cần cậu đọc xuyên không thời gian, đảo ngược số phận là được. Trong 1 tiếng cậu có thể quay về bất cứ lúc nào. Nếu thẻ bị mất, quá 1 tiếng cậu sẽ bị kéo về đây luôn. Tôi hơi bất ngờ. Tôi cũng có một tấm thẻ giống vậy nè. Tôi tìm tới nhà thời gian cũng nhờ tấm thẻ này đó. Ông cụ cười nhẹ. Vậy đưa tấm thẻ cậu có cho tôi dùng đi. Còn tấm mới này, chắc là khách nào dùng xong quên trả lại đây mà. Sau đó, ông lấy một tấm thẻ mới trên quầy đưa tôi. Rồi gỡ xuống một cái áo mưa màu đen. Cậu còn phải mặc cái áo thời gian này nữa. Đeo khẩu trang vào luôn. Nó giúp cậu tránh tiếp xúc với người trong quá khứ. Tránh mấy rắc rối không cần thiết. Đợi mọi thứ sẵn sàng, ông cụ bắt đầu điều khiển cái la bàn. La bàn xoáy tít mù. Ý thức tôi cũng mò dần đi. Đến khi mở mắt ra, tôi đã về tới nhà rồi. Tôi nhìn qua tờ lịch, không kìm được mà thốt lên. Đây là ngày vợ tôi gặp tai nạn đó. Tôi thật sự quay về quá khứ rồi. Bây giờ là 9 giờ 15 phút. Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ 15 phút. Tôi nhớ là tôi với Liễu Như Yên ra khỏi nhà lúc 9 giờ. Đi bộ tới bến xe buýt mất chừng 15 phút. Vậy nên bây giờ tôi với vợ chắc đang tới bến xe buýt rồi. Đang đứng đợi xe đó, tôi muốn gọi điện cho vợ để nói rõ mọi chuyện. Nhưng rồi nhớ ra tụi tôi thường giá bốt điện thoại công cộng để gọi. Dùng thẻ cắm vào mà gọi, chẳng có điện thoại di động đâu. Thế là tôi vội vàng chạy ra khỏi phòng. Nhưng trước khi ra khỏi cửa, nghe tiếng gì đó rơi xuống. Tôi quay lại nhìn. Thì ra là tấm thẻ ông cụ đưa tôi. Nhưng vì thời gian gấp gáp quá, tôi không nhặt lên luôn. Khi chạy xuống dưới lầu, tôi mới nhận ra, ở quê thì làm gì có xe mà gọi chứ. Với tốc độ này, tôi chẳng kịp mất. Đúng lúc đó, tôi thấy một chiếc xe đạp ở góc kia, mà lại không khóa nữa. Thế là tôi nhảy lên đạp ngay. Hết sức đạp xe lao tới bến xe buýt. Khi còn cách bến xe chừng 300 mét, tôi thấy tôi và Như Yên của quá khứ. Nhưng tụi tôi đã lên xe buýt rồi. Tôi vội hét to lên, muốn xe đợi một chút. Tiếc là chẳng ai nghe thấy tiếng tôi cả. Xe buýt chạy thẳng luôn. Tôi thấy khó chịu ghê. Không được, cứ thế này thì chẳng ngăn được vụ tai nạn đâu. Tôi đi qua đi lại ở bến xe, khoảng chừng 10 phút vậy. Bỗng tôi thấy cách đó không xa có chiếc xe màu xám. Xe đó không có ai trong cả. Tôi chạy lại xem thử, thấy chìa khóa vẫn cắm sẵn luôn. Sau khi gọi vài tiếng mà chẳng ai trả lời, tôi không chờ nổi nữa, chuyện sống còn mà. Thôi kệ, cứ làm trước đã. Tôi vội mở cửa xe ra, chuẩn bị lái xe đuổi theo vợ tôi. Quay lại rồi giải thích với chủ xe sau. Trên xe có mùi hương lạ lạ, giống mùi trang tiệm của ông cụ ghê. Nhưng tôi chẳng để ý lắm, chỉ lo tập trung đuổi theo thôi. Trên đường, tôi vừa lái xe, vừa nhìn giờ trên đồng hồ tay. Giờ sắp 10 giờ rồi.
Nếu tôi tới trung tâm rồi mới tìm hai người, chắc chắn sẽ mất bao nhiêu thời gian đi bộ. Xem ra tôi chỉ còn cách tới chỗ tai nạn trước. Đó là chỗ duy nhất tôi có thể tới kịp. Nói xong, tôi đạp ga mạnh hơn, lao thẳng tới chỗ tai nạn. 10 giờ 13 phút, tôi cách chỗ tai nạn có 300 mét nữa thôi. Lúc này tai nạn chưa xảy ra, nhưng ngay khi tôi định đạp phanh, tốc độ xe lại chẳng giảm tí nào. Tôi ngẩn ra luôn. Sao đúng lúc này phanh lại hỏng chứ? Tôi không kịp kiểm soát tốc độ nữa, đâm thẳng vào xe phía trước luôn.